Xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mình quay trở lại với Outdoor and Bushcraft Live Channel. Hôm nay mình tiếp tục những cái chuyến lặn biển để săn tìm hải sản. Hôm nay thì mình đi bằng một chiếc kayak. Và bây giờ thì mình sẽ xuống lặn ở những khu vực này để tìm hải sản nhé. Bây giờ mọi người cùng theo chân mình nhé. Chôm đầu tiên. Con này khá là dễ cạy. Những con mà nó già rồi ấy, thì nó bám vào cái sức bám của nó vào đá, nó rất là yếu, nên là có thể dùng tay không, mình đeo găng tay và mình cạy cũng vẫn ra. Và không nữa thì mình có thể dùng một cái vật nhẹ đập thì nó cũng rời khỏi cái chỗ nó bám. Tàu bè chạy nhiều, nước nó rất là đục. Thời tiết hôm nay gió cũng rất là lớn. Mình thấy một con nhím biển. Con nhím biển thứ hai. Phải bẻ hết những cái gai dài của nó đi thì mới cho lên thuyền, hoặc là cho vào trong túi để không thì nó vô tình nó sẽ cắn một người. Nhím biển ừ, có rất là nhiều mắt đấy. Rất nhiều mắt và cũng rất là nhiều màu. Một con sò mai, bắt là con sò mai. À, một con sò chôm chôm nữa. Địa điểm mình lặn ngày hôm nay nó ngay sát với luồng tàu chạy nhé. Đây có một con cua này, cua mít này.
nên là tay mình thọc vào thì cũng không bắt được. Lại thấy một con nhím biển nữa. Mình vừa lặn lại vừa phải kéo theo chiếc thuyền kayak, vừa cầm theo máy quay vừa cầm theo đồ đạc nên là rất là khó thao tác. Cộng với lại thời tiết hôm nay thì gió rất là lớn, nó gây ra sóng và tàu bè chạy nhiều, tất cả mọi thứ khó khăn nó kết hợp vào. Đây một con sỏi chum chum nữa. Ở chân những cái vách đá này thì nước nó rất là sâu và cũng còn rất là trong nên là mới nhìn thấy hải sản để mà bắt. Còn đến những cái chỗ bãi chiều, bãi cạn thì nước nó rất là đục, không thể nhìn thấy một đấy, mọi người có thể nhìn thấy là sóng rất là lớn, sủi bọt nước lên trên mặt. Để mà giữ được thăng bằng người của mình, bắt được những loại hải sản bên dưới này thì cũng không phải là việc dễ trong cái thời tiết này, nhất là bắt cái loại nhím biển này. Không cẩn thận là chúng cắm hết cả vào người vào mặt mình này. Đoạn này mình gặp thấy khá nhiều nhím biển. Nhưng mà nước cũng đục, đôi khi mình đá cả chân mình vào, nó cắm vào chân mình mới biết. Để bám vào vách đá dưới nước. Mình lặn không có bình hơi lên trong điều kiện này nó khá là mệt mỏi, cứ phải ngụp lên ngụp xuống liên tục. Lại một con sò mai to, rất là to.
Mình ở dưới nước vẫn nghe thấy tiếng động cơ của tàu chạy. Nó cứ ro dưới nước. khá là to. Đây là một con hầu hương nữa. Đấy, con sò chôm chôm đó. Con này thì không được lớn lắm. Nó vẫn còn nhiều gai. Thường thì loại này khi mà nó già, nó to ấy, thì nó sẽ rụng hết những cái gai kia và nó cũng rời luôn khỏi vách đá. Nó sẽ nằm xuống bên dưới mặt cát hoặc mặt bùn. Đây, chỗ này mình lại gặp một nhóm nhím biển. Thường thì nhím biển nó sẽ tụ tập đi theo đàn. Mình vừa phải nhặt lấy một cái rổ. Rổ này là rổ đựng cát của người ta ở các bãi ngao, người ta nuôi ngao mới nuôi sò ấy. Để nó đỡ rụng lông ra xuồng. Lại một con nhím biển nữa. Mình để nguyên là những chiếc lông dài của nó để cho vào rổ, nhưng mà chắc là không ổn, bởi vì nó tốn rất nhiều diện tích trong rổ luôn, nên là cứ phải bẻ hết những cái lông dài của nó đi, vừa đỡ nguy hiểm vừa đỡ tốn diện tích. Rồi nước được quá, rơi lên rơi xuống. Nhiều khi là đấy, những tiếng do mọi người có thể nghe tiếng do máy tàu đang chạy này. Rồi nước đục rồi không nhìn thấy gì nữa rồi.
Đánh mất con nữa. Bây giờ mình sẽ di chuyển sang một địa điểm khác, xem nước nó có thể trong hơn không. Sang đến địa điểm mới này, mình mới nằm xuống nhưng cũng đã thấy khá là nhiều, có khá là nhiều đồ để bắt này. Được một con sò chum chum, một con sò chum chum nữa. Đây là một con sò chum chum nữa này. Đây, mình thấy một nhóm nhím biển này. Có khá nhiều đồ để bắt, tuy nhiên nhưng mà vẫn cứ sóng gió và nước cũng vẫn đục, rất là khó khăn đấy, sóng rất là lớn. Những cái xuồng kéo lướt ván, gây sóng rất là mạnh, để tốc độ nó rất là cao. Mình bắt được một con ốc lợn này. Loại ốc này xào ăn khá là ngon, tuy nhiên thì chúng rất là nhiều nhớt, để biết cách chế biến. Một con sò chum chum nữa, con hầu hương. Một nhóm nhím biển nữa. Cái thằng cu rồi các bạn. Đấy, con ở chỗ đục này mình phải dẫm nó cắm vào chân mình mới biết, nhiều khi rất là nguy hiểm. Nên là đi lặn biển này kiểu dứt khoát là phải mặc đồ bảo hộ thật là cẩn thận. Được con sò chum chum rất là to. Đoạn này mình gặp có lẽ có đến gần chục con nhím biển. Bắt thích tay thôi.
gần đầy cái rổ này rồi. Đoạn này gặp nhím biển liên tục. Nếu như nước trong thì có lẽ là còn bắt được nhiều hơn nữa. Thì chắc chắn là nước đục này thì không thể nhìn thấy hết được. Chỉ khi đến chân những cái vách đá thẳng ít bùn nữa thì nước nó trong mới nhìn thấy. Còn nếu như mà ở chỗ cạnh bãi bùn thì sóng nó đánh bùn nó vẩn đục nên không thể nhìn thấy. Chắc chắn là sẽ bỏ sót rất là nhiều. Khá là mệt. Và khu vực này là cái vực tàu du lịch nó chạy, xuồng nó kéo lướt ván nó chạy liên tục, sóng nó làm đục hết cả nước lên, vậy là nó cản trở mình lặn đấy, nên là không có bắt được nhiều. Đây chắc được khoảng gần 20 con hà ghim này, với lại một ít hà dâu này, đây nữa này, và mấy con sò mai nữa. Có lẽ bây giờ mình cũng phải về thôi, không thể làm được với cái với những cái tàu bè này. Giờ trên đường là di chuyển về, nếu mà có gặp được những cái gì nữa thì mình sẽ bắt để sẽ quay lại cho mọi người xem. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành mổ lấy trứng của cái rắn nhím biển này để cho giảm trọng lượng đi để mang về. Chứ nếu mà bê nguyên những này về nhà xử lý thì nó rất là khó, nó không còn được tươi. Cái thứ nhất là không còn được tươi, và cái thứ hai là nó rất là nặng, rồi gai góc nó cắm vào người mình, nên là tốt hơn hết là đã xử lý luôn tại chỗ này. Đấy, em chỉ lấy cái nào trứng màu vàng đó, vắt hết ruột gan về là nội tạng của nó đi. Chỉ lấy nguyên cái phần màu vàng của nó thôi.
món nhóm biển, nhím biển. Chắc được khoảng 2 kg ruột, 2 kg trứng. Và đây là hà dâu này và con bản mai này. Đây, có lẽ bây giờ thì cũng đã muộn rồi, mình cũng dọn dẹp và thu dọn đồ đạc và đi về. Và video của ngày hôm nay cũng kết thúc tại đây. Xin chào mọi người và hẹn gặp lại những video sau. Và nhớ là like và subscribe cho mình nhé. Xin cảm ơn mọi người.